Hey!
Come on.
Collection là thương hiệu thời trang trẻ trung và năng động, không chỉ bắt kịp với xu hướng thời trang thế giới mà còn mang lại sự tự tin, đậm chất cá tính cho khách hàng. Với phương châm cùng bạn khẳng định phong cách riêng, Your Assert, Your Old Style, thông qua các dòng sản phẩm thời trang thể hiện cá tính và xu hướng mới, màu sắc của thời đại mới, màu sắc riêng biệt. Các thiết kế của C Collection luôn hướng tới sự đa dạng, chất lượng theo hai phong cách chính, Luxury and Casual, với mong muốn mang đến cho người mặc những sản phẩm phù hợp nhất với ngoại hình, hoàn cảnh và quan trọng hơn cả là cá tính của chính mình. Với dòng sản phẩm Luxury, C Collection hướng đến các yếu tố sang trọng, hiện đại, trẻ trung, thanh lịch, thể hiện đẳng cấp cá tính người mặc như dòng sản phẩm thời trang công sở, sơ mi nam nữ, quần jean nam nữ, kaki nam nữ, váy đầm, áo khoác nam nữ, blazer nữ. Trong khi đó, các sản phẩm dòng casual như bộ đồ thể thao, áo thun, polo, áo len, quần short, quần boxer, áo ba lỗ, quần lót, khẩu trang tất vớ thì luôn đem đến sự tiện lợi, thoải mái, năng động, trẻ trung cho người mặc. Thích của Si. Tại sao mình lựa chọn Si? Tại vì vải mặc rất là thoải mái, sau mấy lần giặt thì chất lượng cũng rất là tốt. Cho nên mình nghĩ mình sẽ chọn Si đồng hành sau này luôn ạ. Và thật sự là rất bất ngờ, tôi là một trong những khách hàng là trúng giải thưởng đặc biệệt của Si kỷ niệm 15 năm, là trúng giải đặc biệt là chiếc xe ZS trị giá 28 triệu ạ. Mong rằng Si sẽ có những chương trình khuyến mãi như thế này cho những khách hàng khác may mắn như tôi ạ. Tôi đã đồng hành với Si được 4 năm rồi và tôi rất là hài lòng với sản phẩm cũng như là phong cách phục vụ của Si, và chắc chắn là tôi sẽ tiếp tục đồng hành với Si trong thời gian tới. Hãy ghé thăm showroom Si Collection trên những con phố thời trang nhộn nhịp nhất của Sài Gòn để đón đầu những xu hướng thời trang mới nhất và tận hưởng không gian hoàn toàn mới. C Collection, Your Assert, Your Old Style. Thank you.
I know, I know. Special,
chặt mũi. Suốt luôn.
Thank you.